Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cừu nhà tôi muốn ăn tôi đã đặt nó trong phòng của tôi. Tiếng kêu khàn khàn của cừu. Tôi đổ cỏ non đã cắt vào bể. Nó vùi đầu vào khe đá nhai. Đột nhiên nó không động đậy. Lão Dương chậm rãi ngẩng đầu lên, kéo cỏ bằng móng trước. Tôi nhìn theo móng guốc của nó. Một viên đá bị mắc kẹt ở chỗ lõm của rãnh đá. Tôi sắn tay áo lên và kéo. Rất chặt. Lão Dương miệng ẩm ướt. Từng chút một đến gần cánh tay tôi, thở ra hơi ấm. Hắn bắt đầu vô ý nắm tay tôi. Hôm nay cha tôi đi giúp việc rồi, tôi chỉ còn lại một mình trong nhà. Chìa khóa của hình xăm trùng cừu nằm trong tay cha. Vì vậy, tôi chỉ có thể chạm vào nó ở góc ngoài. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, vị trí dưới ngón cái út, nhưng có một cơn đau nhói. Hình như có một con dao nhà bếp đang cắt. Tôi vô thức đấm vào. Lão Dương bị tôi đánh lắc đầu, và một vết cắt xuất hiện trong lòng bàn tay của tôi. Vết thương sâu đến tận xương, máu đỏ tươi mạo hiểm chảy ra ngoài. Nếu tôi phản ứng chậm hơn một chút, tôi mất một nửa tay phải. Tôi tức giận nhìn về phía con cừu già đang trốn sâu trong chuồng cừu. Người không thể dừng lại, có rất nhiều đá ở góc tường, và tôi đang cầm một trong số đó. Đối mặt với đôi đồng tử kỳ lạ đó, tôi nổi da gà. Món trò này là Lão Dương đặt trong nhà ăn. Hắn muốn dụ tôi vào, mà vừa rồi Lão Dương cắn tay tôi, chắc chắn không phải là căng thẳng. Nó cố ý đấy, hắn muốn cắn vào tay tôi thì toàn thân run lên, trực tiếp lấy một cây gậy để xử lý nó. Cha tôi lại ở đây. Nó phát ra âm thanh thê lương, nghe có vẻ như vẫn còn một chút bất bình. Thiên Thành, con đánh nó làm gì? Tôi hét bên đường. Nhanh chóng mở cửa chuồng cừu, đem con cừu già đó ra. Hắn giận dữ hét vào mặt tôi. Mày đánh nó khi tao không có ở nhà. Nó già như vậy rồi. Tại sao trái tim mày lại xấu xí như vậy? Nó cắn tay con. Nếu con không đánh nó có thể cắn con không? Cha ông lấy con dê già kia, đi vào trong nhà. Mắt cừu già nhìn chằm chằm vào tôi. Nó bị cuốn đi như một con người. Mở miệng ra, máu của tôi trên răng. Một trận tê liệt. Tôi luôn biết, cừu già nhà tôi khác với những con cừu khác. Nó thông minh đáng sợ. Trực giác cũng đang nói với tôi, Lão Dương tuyệt đối không phải vì ra khỏi chuồng cừu. Tự do thật đơn giản. Cha tôi đặt Lão Dương trong nhà. Men của mẹ tôi đều mới. Tôi thấy trong lòng chua xót. Cha đang làm gì vậy? Để nó ngủ trong nhà. Lão Dương nghe thấy tôi nói, mong đợi cha tôi. Trốn sau lưng tôi, cha tôi chỉ vào mũi tôi mắng. Đứa trẻ chớt không có lương tâm. Nếu không phải chú Dương, mày đã bị con chó đó lấy đi rồi. Cha tôi nói là chuyện xảy ra hôm trước, khi tôi dẫn cừu đi đến con đường hẻo lánh. Một con chó hoang chạy ra khỏi rừng. Tôi sợ chân mềm nhũn, ngồi trên mặt đất. Bà già phía sau lập tức lại nằm trước mặt tôi. May mắn thay, tiếng hú của bầu trời xanh nhanh chóng đến. Con chó đó. Trong thời đại đó, chó hoang trên núi đều ăn thịt người 8 phần. Lão Dương nhìn chuyện của tôi biến thành như thế nào. Hàng xóm đường phố bị con cừu già này mắng chớp. Lão Chu thật may mắn. Một con cừu già như vậy bán cho bạn 10.000 không được. Ông già bán hàng và tôi lớn lên từ nhỏ đến lớn. Thiên Thành mau gọi chú Dương. Không, mọi người đều đang chờ tôi mở miệng gọi một tiếng Dương thúc kia. Ngay cả Lão Dương cũng dùng đôi mắt quỷ dị đó đi quanh tôi. Nhưng tôi biết có gì đó không ổn. Tôi không muốn nói. Người ta tự biết là chán. Tất cả đều tan rồi. Cha tôi cũng không ép tôi nói. Trong mắt Lão Dương này dường như lóe lên oán hận. Cha tôi uống rượu. Hắn ngồi trong chuồng dê ôm cừu già, suýt mặt chớp. Cho đến hôm nay, cha tôi như bị con cừu già đó mê hoặc vậy. Không nghe lời giải thích của tôi và đưa con cừu già vào trong nhà. Tôi nhìn cha tôi sờ con cừu già, luôn có một cảm giác tồi tệ. Nó giả vờ, nó không bị thương gì cả. Vừa qua con cừu già kia kêu 2 tiếng, mặc trang phục móng guốc què quá trước mặt cha tôi. Cha tôi nhìn tôi một cái, nó đã cứu mạng bạn. Có vết thương nào khiến nó ngủ trong nhà không? Khi nói chuyện trống rỗng, Lão Dương nhìn thẳng vào tôi. Hắn chảy nước miếng, tóc trên lưng dựng lên. Tôi sẽ không để nó ngủ trong nhà. Nó muốn ăn tôi. Cha tôi kiên nhẫn đến cùng cực. Hắn tát tôi thật mạnh. Con đang nói gì thế? Cừu nhà ai sẽ ăn thịt người? Cha tôi kéo tôi trở lại phòng trước. Tôi khóc. Cừu là động vật có tính ăn tạp. Chỉ cần ăn cỏ no rồi, sẽ không nghĩ về bất cứ điều gì khác. Con xem cừu nhà thôn trưởng ăn thịt gà là bị rớt thịt. Đó là dính màu xám. Cừu rất tò mò. Một khi đã nếm được mùi thịt, sẽ nghĩ xem thịt khác có ngon không. Là như vậy thì tanh sao? Cha tôi mới để ý thấy vết thương vẫn còn chảy máu của tôi. Hắn không thể tin được nó là do tôi. Tôi ngạc nhiên nhìn hắn, hy vọng hắn có thể công bằng một chút. Nhưng cha tôi cau mày. Không nhất thiết, đi ngủ đi. Tôi thất vọng nhìn cha một cái. Trong lòng một lúc. Phía sau là bản gốc của tiểu thuyết chưa sửa đổi. Đèn tắt, trong nhà tối om. Tôi nằm trên giường,
không dám nhắm mắt. Cha thà tin, Lão Dương là bị tôi đánh phản kích mới cắn tôi, không muốn tin tôi. Cha tôi và Lão Dương có tình cảm rất sâu sắc. Như ông ấy nói, nó được nuôi từ khi còn nhỏ. Nghe trưởng thôn nói khi mẹ tôi bị giam giữ, cha chỉ chăm sóc trải lông cho Cừu, súp gà hầm trong nồi đều bị cháy hết rồi, suýt cháy. Cũng là sau chuyện này, khi tôi 8 tuổi, mẹ tôi nghĩ cha tôi không đáng tin cậy, ly hôn với cha tôi và đi rồi. Trong lòng tôi cay đắng. Nằm nửa ngày chăn cũng không bị tôi ấm áp. Đồng hồ tích tắc, kim có âm thanh mỏng giòn vang lên, cùng với tiếng bước chân và thở hổn hển. Mới bắt đầu bơi xa cực gần, nhưng trong vòng vài giây, âm thanh đã được dán vào cửa. Tôi nhìn chằm chằm vào cửa, tâm trạng bất an như một con bọ, từ xương sống đến đỉnh đầu. Tiếng thở ngoài cửa ngày càng nặng. Sau đó tay nắm cửa di chuyển xuống dưới. Không bốn một bóng đen dài chiếu vào phòng. Hắn đứng ở cửa không vào. Khí núi hùng vĩ lại lập tức tràn ngập toàn bộ căn phòng. Người nông thôn ngủ, chỉ cách cửa vài bước chân. Cho dù không nhìn rõ, tôi cũng có thể nói từ hình dạng của cái bóng. Là con cừu già. Nó giữ tư thế đứng, đi thẳng vài bước về phía nhà. Tôi nhanh chóng nhắm mắt lại giả vờ ngủ, hy vọng cha tôi có thể nghe thấy tiếng động và thức dậy. Nhưng cha ngủ rất ngon, thậm chí còn phát ra tiếng nghiến răng nhỏ. Âm thanh này càng ngày càng gần tôi. Màng tai tôi phồng lên, tim đập nhanh hơn, vết thương ở tay phải đau nhói. Tôi có thể cảm nhận được có một ánh mắt rơi vào đầu tôi. Lão Dương đang nhìn chằm chằm vào tôi bằng cái ống cây kỳ lạ đó. Nhiệt độ trong nhà giảm xuống 10 độ. Lạnh buốt. Tôi lạnh hơn rồi. Tôi cắn miếng thịt trong miệng, buộc bản thân có thể giả vờ. Đừng hét lên. Thời gian trôi qua từng giây. Tôi cắn vào miệng đầy mùi rỉ sét. Lão Dương vẫn nhìn thẳng vào tôi. Đột nhiên có một cú lặn xuống và vào khoang mũi. Hơi nóng ẩm ướt phun lên đỉnh đầu tôi. Tôi vô tình run rẩy. Sau đó da đầu tôi căng ra. Nó đang nhai tóc tôi. Tôi không thể chịu nổi nữa, nắm lấy bên cạnh. Đèn pin doanh nghiệp dùng để chiếu sáng đập vỡ. Sau đó phát ra tiếng hét lớn nhất. Cha tôi bật đèn và ngồi dậy. Chỉ thấy Lão Dương nằm trên mặt đất co giật, mắt sưng lên. Đuôi tóc tôi ướt và dính. Chỉ muốn giải thích, nhưng cha tôi lại kéo cổ áo tôi ra ngoài. Thằng nhóc đã quen với mùi hôi của con rồi. Tôi biết cha lại hiểu lầm là tôi đã đóng cửa. Tôi khóc nói nó muốn ăn thịt con. Nó bóp tóc con chỉ để thử xem có thể ăn được không. Cha tôi lôi tôi ra sân. Nhìn thấy cỏ trong chuồng cừu chưa ăn xong, đá mạnh vào mông tôi. Con đánh nó thậm chí còn chưa ăn hết cỏ. Nó sẽ đói. Nó chỉ nhìn nhầm và nhìn nhầm tóc của con thành cỏ. Chúa ơi! Cha bị mê hoặc bởi cái gì? Tôi nhìn vào trong nhà. Lão Dương hai cái móng trước đặt trên cửa sổ, đang hả hê xem sự náo nhiệt của tôi. Tức giận từ trong lòng, tôi đang lái sự ràng buộc của cha tôi, muốn xông vào nhà và chiến đấu với nó. Cha tôi phản ứng nhanh hơn, đá tôi xuống. Tôi nhảy lên xe 4 bánh. Tiếng động lớn đánh thức hàng xóm. Mấy ông chú chạy tới ngăn lại cha tôi. Một người đi kêu trưởng thôn nhìn tôi khóc rống lên. Thị trưởng mặc đồ ngủ, ôm tôi trong tay và hỏi chuyện gì đã xảy ra. Cha tôi vừa định mở miệng, trưởng thôn liếc mắt nhìn cha. Bạn nói. Tôi mím môi. Nằm trên vai trưởng làng chỉ vào nhà. Bên cửa sổ đã không còn bóng dáng của lão cừu nữa. Cừu muốn ăn tôi. Tôi vừa nói xong, sắc mặt của người lớn thay đổi, đặc biệt là trưởng làng. Hắn nhìn cha tôi bối rối, ôm tôi chặt hơn. Cha tôi đứng trước cửa liên tục giải thích. 2 ngày trước không phải đứa trẻ đi chăn cừu sao? Có thể là làm cho con chó hoang đó sợ hãi. Chú Dương của nó còn giúp nữa. Tôi đã khóc nhiều hơn khi nhắc đến chuyện này. Tôi cũng vừa nhìn thấy cái bóng đó. Tôi mới nhận ra có gì đó không ổn. Lão Dương lặng lẽ đi sau lưng tôi. Cái bóng dài theo chiều dọc, nó lợi dụng lúc tôi thư giãn, đứng thẳng dậy và đi theo tôi. Nếu không phải đột nhiên xuất hiện chó hoang, tôi đã bị nó ăn rồi. Tôi nói xong với trưởng thôn về nguyên nhân và hậu quả. Sự tức giận của bố tôi lập tức được kéo lên vài độ. Làm sao con có thể nói dối? Nó mới 10 tuổi. Nó có nói dối không? Trưởng làng hét lên. Mọi người vào trong và bắt con cừu đó đi. Cây liệu đứng không được. Thân hình cao lớn của cha tôi chắn trước cửa. Thế nào cũng không chịu nhượng bộ. Cha càng lúc càng kích động. Các mạch máu trong thái dương sụp đổ, đầy mắt đều là vệt máu đỏ. Nếu muốn bắt nó, hãy bước qua tôi. Cha tôi nói. Cha nằm sấp trên mặt đất, hai tay nắm chặt khung cửa. Mọi người, hãy nhìn tôi xem bạn. Cũng không dám nhúc nhích bước nữa. Trưởng làng vặn lông mày, vẻ mặt thất vọng. Không phải bạn không biết luật lệ của tổ tiên chúng ta trong làng sao?
Cừu đứng là muốn ăn thịt người. Không giữ được, cha tôi hờn dỗi nói. Tôi và con cừu từ nhỏ đến lớn, nhà tôi không coi trọng tôi, ngay cả cơm cũng không cho tôi ăn. Mùa đông năm 4 tuổi, là cừu cho tôi trái cây để sưởi ấm, tôi mới sống sót. Con cừu này không thể bắt được, Lang thở dài. Hắn vỗ nhẹ vào lưng tôi, an ủi tôi, lại nói với cha tôi, tình bạn của bạn với con cừu này mọi người đều nhìn thấy trong mắt, nhưng bạn đã nghĩ chưa? Điều kiện như chỗ chúng ta, một con cừu bình thường có thể sống hơn 30 năm không? Cừu không thể dính thịt. Tôi thấy bàn tay của Viên Viên bị thương rồi. Là con cừu kia cắn phải không? Bạn để nó trong nhà. Bạn thật sự không sợ con gái mình bị con vật này ăn đi? Trưởng làng nói xong, cha tôi cũng im lặng, nhưng vẫn bám chặt khung cửa không buông tay. Ai lên cũng không được. Một người chú đến bên cạnh trưởng làng, thì thầm hỏi phải làm gì. Cừu chắc chắn không dừng được. Lần này cắn là thử nghiệm. Lần sau sẽ dám ăn thịt người. Tôi có một ý tưởng, mọi người sẽ nói chi tiết khi đến nhà tôi. Trưởng thôn thấp giọng đáp lại. Lại thấy tôi cười dịu dàng. Mấy ngày nay ở nhà trưởng thôn được không? Tôi không yên tâm, cha tôi và lão Dương ở một mình với nhau. Trưởng làng thấy được sự lo lắng của tôi, tiến lên vỗ vai cha tôi. Lão Chu, đứng dậy đi. Mọi người không làm khó bạn đâu, nhưng vì sự an toàn, cừu không được để trong nhà. Cha tôi vui mừng. Hắn nhanh chóng đứng dậy khỏi mặt đất, bắt kẻ mọi người. Ánh sáng đèn pin trên mặt thật khó chịu. Được, miễn là không bắt nó, cha tôi nói. Dường như để chứng minh, cha lôi con cừu già kia ra. Dưới ánh mắt của mọi người, cừu già bị nhốt lại trong chuồng cừu. Có lẽ nó biết mọi người đang nói gì. Mắt cúi thấp không dám nhìn thẳng vào chúng tôi. Lão cừu chỉ dám đem ánh mắt rơi vào trên người tôi. Mắt đỏ. Trong lòng tôi tràn ngập niềm vui. Cứ để trưởng làng đưa tôi về nhà. Mọi người đều ngồi trên cang của nhà trưởng làng, thảo luận nên xử lý thế nào với lão Dương. Mấy ngày trước họ còn khen ngợi lão cừu. Khi tôi nói chi tiết, họ mới cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi nói, sao cừu nhà anh ta có thể sống lâu như vậy? Hóa ra là thành tinh. Hàng xóm của nhà tôi, chú Thường Vĩnh nói nơi này là chỗ dựa. Động vật cũng không thể nuôi qua 10 năm. 10 năm sau sẽ thành tà. Thế là trưởng làng ngắt lời hắn. Đừng nói dối trước mặt trẻ con. Con vật này có mùi thịt, là thèm ăn người. Con dâu trưởng thôn nhìn hắn một cái. Bạn nói thế còn đáng sợ hơn. Theo tôi thấy, phụ nữ nên bị rớt, giữ lại sớm muộn gì cũng có hại. Thường Vĩnh cười ha ha. Sau khi rớt xong thì đưa thịt cừu cho tôi. Ông ta lại giải thích rằng vợ tôi sắp sinh. Nghĩ đến việc bổ sung, tôi vội vàng gật đầu ăn gì cũng được. Hắn hỏng rồi. Tôi kể lại những gì đã xảy ra trong ngày, bao gồm cả việc lão Dương đóng khung tôi. Tôi càng nói tiếp, mặt người lớn càng trắng bệch. Cho đến khi tôi nói về sừng cừu già, tóc tôi dài và run rẩy. Đứng dậy thì phải đi, con dâu tôi đang đợi tôi ở nhà. Tôi sẽ về trước. Trưởng làng cũng không đưa cô ấy ra ngoài, mà là vô cùng nghiêm túc nhìn tôi. Viên Viên, những gì bạn nói là thật, sinh ra như con người. Tôi gật đầu. Sắc mặt của trưởng thôn càng nặng nề hơn. Như vậy sẽ thành khí hậu. Tay chân tôi lạnh, thậm chí sẽ không di chuyển nữa. Trong miệng như có một miếng gừng. Trưởng làng lục trong tủ ra một gói thuốc diệt chuột. Đã quyết định, ngày mai nhân dịp tuần lễ cũ đi ra ngoài giúp việc, cho thuốc này vào cỏ. Những người khác nói không được, hiệu quả chậm. Nếu con cừu này bị bệnh, cắn người thì sao? Muốn tôi nói, lát nữa bóp thời gian đi vào đấm chết con cừu kia. Kéo xuống đi. Một cái cũng có thể khiến bạn chảy máu não. Tôi đồng ý với cách của trưởng làng. Đầu độc nó, chúng ta một đám người cùng lên còn có thể sợ một con cừu già. Tất cả đều lấy đồ chơi đánh chớt. Trực tiếp đánh chớt đi. Nếu hạ độc thì thịt cừu không thể ăn được nữa. Thịt cừu già chắc và thơm. Tại sao bạn lại tham lam như vậy? Không thiếu cái này. Lâu rồi lại không đi. Đứng trước cửa sổ làm gì? Con dâu trưởng thôn nghi ngờ nhèo mắt. Một khắc sau lại ngồi sụp xuống đất. Sợ hãi. Tiếng hét. Tôi và những người khác nhìn theo. Bóng người đứng ngoài cửa sổ rất thô tục. Mà là con cừu già đường đó. Nó dính lá sừng đậu và tai xám. Miệng há to, thở hổn hển. Cây đồng chứa đựng sự thù hận và độc ác. Nó không biết khi nào chạy ra khỏi chuồng cừu, che đậy bởi bóng đêm, lặng lẽ đứng trước cửa sổ nhà trưởng thôn, nghe lén kế hoạch săn lùng của chúng tôi. Sự tức giận của đàn ông tăng lên bởi vì cảnh tượng kỳ lạ này, sợ hãi biến thành giận dữ. Một phần ở trong nhà xem, một phần cầm lấy dao làm bếp. Những thứ như cào sắt thì đuổi ra ngoài. Lão Dương nhìn thấy không đúng, nhanh chóng chạy vào bóng đêm không thấy đâu cả. Giường thôn an ủi vợ, lại bảo tôi chui vào giường ngủ. Họ đang chờ tôi ngủ để bàn bạc. Và tôi cố tình giả vờ ngủ khi kim đồng hồ chỉ vào 11 giờ. Trưởng làng thấy tôi bất động,
chậm rãi mở miệng. Đứa nhỏ này sợ là bị tên xúc sinh kia nhìn chằm chằm. Không ăn đến miệng không bỏ cuộc. Tim tôi đập thình thịch. Lòng bàn tay ra vào mồ hôi. Con dâu trưởng làng thì thầm bên cạnh. Tại sao nó lại nhìn chằm chằm vào Viên Viên? Lão Dương cho rằng nó và lão Chu mới là người nhà. Tôi sợ là không biết tại sao Viên Viên lại đi. Thôn trưởng. Hắn tiếp tục nói mẹ nó ở trong nhà giam tháng. Mùa đông lạnh giá, tên xúc sinh kia nhân lúc lão Chu không có ở nhà, mở cửa vào. Xin nữa thì cắn chết tôi. Hít vài ngụm khí lạnh. Móng tay rơi sâu vào lòng bàn tay. Con dâu trưởng làng cũng thốt lên một tiếng. Thôn trưởng tiếp theo tức giận nói, tôi sớm đã nói rồi, lão Dương coi mình là chủ nhân không giữ được nữa. Tâm trí ăn thịt người, nó không còn chỉ là nuôi dưỡng đơn giản nữa. Lão Chu không nỡ, nói rằng anh ta sẽ sửa một chuồng cừu để nhốt con cừu già lại. Lão cừu vì muốn ăn thịt người không thành công, lại bị nhốt. Kết Viên Viên. Nỗi ám ảnh sâu sắc như vậy lại bắt chước hành xáo của con người. Chúng ta không thể đối xử với nó như một con cừu bình thường. Lần này lão Chu nói gì tôi cũng không thể mềm lòng được nữa. Như vậy phải chớt. Hai người nói. Không ai nằm xuống ngủ. Và quần áo của tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh. Khó ngủ. Sáng sớm, bầu trời đầy bụng cá trắng. Mặt trời vàng ló dạng. Ngoài cửa mới nhớ đến tiếng nói của đàn ông. Một người chú lau bùn trên giày da của mình. Mặt đầy thất vọng, con vật đó chạy nhanh quá. Mấy người chúng tôi đuổi theo lên tìm cả đêm mà không thấy. Trưởng làng mặt xám. Hắn mặc áo đạn và đứng dậy. Thường Vĩnh lại đứng ra. Mắt anh ấy đỏ hoe, râu trên cằm. Chỉ qua một đêm, nó xuất hiện như măng tre. Hắn quỳ trước mặt trưởng thôn. Má căng, răng nghiến chặt, cổ nén giận dữ. Tôi đi tìm. Xin bạn hãy bảo vệ con dâu tôi. Con vật đó. Hắn chạy đến nhà tôi rồi. Nếu không phải tôi về trước, con vật đó phải vào nhà. Máu trên mặt tôi không còn nữa. Sợ hãi và tội lỗi là hai cảm xúc đan xen. Giống như một tảng băng kẹt sâu trong cổ họng tôi. Thường Vĩnh được trưởng thôn đỡ lên. Ông ấy nhìn tôi và tự an ủi mình, không trách bạn. Là thua. Mấy ngày trước đọc được vài câu. Ai có thể ngờ lão Dương lại mang hận như vậy. Anh ta nói và buộc một túi vải quanh eo. Trong túi đựng một con dao ngắn và đánh lửa. Làng chúng tôi xa xôi, cách thị trấn 16 km. Ở giữa còn phải đi một đoạn đường núi. Trưởng làng dặn dò hắn vài câu. Nói với anh ta nếu anh ta ngửi thấy khí núi, hãy chạy về phía trước, đừng quay lại. Tốt nhất là trèo lên cây. Thường Vĩnh cứng rắn vài câu liền đi. Cũng không biết có nghe không. Trong đầu hắn toàn là muốn trút giận cho vợ mình. Chờ đến khi mặt trời hoàn toàn sáng lên, cha tôi cũng tìm được cửa. Trông rất tức giận. Ngay khi vào nhà phải bắt cổ áo của trưởng làng, hỏi con cừu nhà tôi. Sao nó biến mất rồi? Những người khác hất cha tôi ra. Tức giận nói bạn còn hỏi nó tự chạy đi rồi. Cha tôi đã học được từ miệng của trưởng làng. Hắn dựa vào tường trượt xuống đất. Mắt đờ đẫn, cứ nói không thể nào. Cừu nhà tôi thành thật nhất. Nhất định là các bạn tìm cớ muốn ăn nó. Trưởng thôn cũng không để ý tới cha, trực tiếp kêu mấy người muốn đến cửa thôn đặt bẫy. Trưởng thôn lại nhìn về phía tôi. Bạn có muốn giúp bắt con cừu đó không? Đầu tôi lâng lâng. Nói đồng ý. Tôi biết ý của trưởng làng. Lão Dương có một nỗi ám ảnh lớn với tôi. Nó thông minh như người. Nhìn mọi người phô trương muốn bắt nó trên núi. Chắc chắn không muốn lộ mặt. Nếu tôi làm mồi nhử, dẫn nó ra là được rồi. Cha tôi đã nắm lấy cánh tay tôi vào lúc này. Giữa hai mắt ông ấy là nỗi đau và sự tức giận của sự phản bội. Cừu là mạng của cha. Con muốn đi theo những người ngoài này không cần cha sao? Tôi đang nhìn cha tôi. Những nét nhăn ở khóe mắt của ông ấy thay đổi theo tuổi tác. Môi nứt nẻ. Tôi nhắm mắt lại và lắc đầu. Quyết đoán đi theo trưởng thôn bọn họ. Chẳng lẽ mạng của cừu là mạng? Mạng của tôi không phải là mạng sao? Cha tôi ở phía sau tôi. Phẫn nộ hét lên, sói mắt trắng vô lương tâm. Con cừu đó lớn lên cùng cha. Chờ mày về nhà, tao sẽ rớt mày. Tôi không để ý. Im lặng đi theo phía sau trưởng làng. Thị trưởng đi vài bước, lại quay đầu lại nói với cha tôi tên xúc sinh kia là cha bạn. Ngay cả con ruột của mình cũng không quan tâm. Cha tôi mấp máy môi. Nửa phần thưởng không nói nên lời, chỉ là mặt không biểu cảm nhìn chúng tôi chuẩn bị vật liệu làm bẫy. Tôi mơ hồ có linh cảm không tốt. Trưởng làng đặt một miếng thịt lợn lên trên chậu sắt. Đổ máu lợn. Mùi tanh. Viên Viên, lát nữa bạn nhét miếng thịt này vào quần. Cố tình lộ ra, giả vờ bị hỏng. Thu hút lão Dương xuống núi. Tôi nhìn trong chậu nuốt máu đỏ. Vì căng thẳng, mồ hôi trên trán. Khi kế hoạch được thực hiện, bầu trời nhiều mây.
giống như sắp có một trận mưa lớn, người lớn đang phục kích gần đó. Tôi lấy miếng thịt lợn hôi thối đó, nhét vào quần, giả vờ ngất xỉu nằm giữa đường núi. Nếu kế hoạch thuận lợi, Lão Dương sẽ ăn miếng thịt này trước khi phát bệnh có thể bị thôn trưởng bọn họ bắt. Bốn phía rừng cây nổi gió, những chiếc lá che bầu trời xào xạc. Trời dần tối, sâu trong rừng tối tăm. Thời gian trôi qua, tôi nằm trên mặt đất hơi bất an. Luôn cảm thấy có chuyện gì đó sắp xảy ra. Có một cơn gió thổi qua, bụi trên mặt tôi. Tôi nghiêng đầu, nhìn thấy một con chim bay qua khu rừng bên phải. Một bầu không khí núi non dày đặc, trộn lẫn với mùi rỉ sét không thể giải thích được, bay ra khỏi rừng sâu. Tay tôi nắm chặt đến mắt cũng không dám chớp. Đi đi, là giọng nói khàn khàn của Thường Vĩnh. Giây tiếp theo, một tiếng cừu khác vang lên. Tôi run lên. Tưởng có thể nhìn thấy bóng dáng của Thường Vĩnh. Kết quả, một cái bóng dài xuất hiện trên núi ra khỏi rừng. Là Lão Dương đi thẳng đứng, trông thật kinh khủng. Trên người có nhiều vết thương, góc trên đầu bị thương, mặt đầy máu, một miếng tươi giữa răng. Màu đỏ càng kỳ lạ hơn là hắn mở miệng, lưỡi cử động, câu đó biến đi, nó chảy ra từ cổ họng nó. Tim tôi đập mạnh. Thường Vĩnh có lẽ đã bị Lão Dương tấn công. Học câu này với Lão Dương rồi. Không ai rõ đây có phải là lời cuối cùng của Thường Vĩnh hay không. Mà lúc này móng guốc mảnh mai của Lão Dương đứng trên mặt đất, chậm rãi tiến về phía tôi. Vết thương sâu trên người hắn, vẫn còn máu hôi thối chảy xuống. Tôi đã nghĩ mình có đủ can đảm để đối mặt với nó, nhưng khi nó đến trước mặt tôi đã bị nỗi sợ hãi kéo đến vực thẳm không thể nhúc nhích nữa. Biểu cảm trên mặt Lão Dương giống như đang cười thành công. Hai tiền đề của hắn rơi xuống đất. Ăn rồi ăn, cúi đầu xuống và ngửi chỗ đùi tôi để thịt lợn. Ở đó cố ý cắt lỗ, thì tiện lợi có thể tiếp xúc hoàn toàn với không khí. Tức giận, mùi vị thối giữa trộn lẫn với nhau. Bụng tôi chua. Lão Dương ngửa rồi, đột nhiên ngẩng đầu lên, nhấp nháy một cái vòng kỳ lạ. Nó nhanh chóng mở cái miệng to màu đỏ thẫm, cắn vào cổ tôi. Tôi nhanh nhẹn đứng dậy tránh đi. Một tiếng động buồn tẻ từ ngực. Khi tôi phản ứng lại, tôi đã bị mặt trời chiếu ra ngoài mấy mét rồi. Miếng thịt lợn đó rơi xuống đất trong chốc lát. Xung quanh yên tĩnh đáng sợ. Lão Dương nhìn chằm chằm máu lợn dính trên quần tôi, lại nhìn thịt trên mặt đất, cứ tưởng đó là của tôi. Tôi cúi đầu xuống để ăn, nhưng ngay khi hắn sắp cắn vào miệng, cha tôi hét lên sau lưng tôi, đừng ăn thịt. Lão Dương độc quyết đoán cắt miếng thịt đó ra. Ánh mắt hung ác như dã thú trong rừng núi, lại đâm vào xương tôi như một cái băng. Trưởng làng hét lên. Mọi người rũ bỏ những chiếc lá dùng để che thân và rơm, cầm sát và liềm vây quanh Lão Dương ở giữa. Cha khóc lóc muốn xông vào cứu Lão Dương. Một đại ca hơn 20 tuổi nhanh mắt nhanh tay, một cái gõ lên đầu hắn. Cha tôi cứng ngắc ngã xuống đất. Lão Dương nhìn thấy cha tôi ngã xuống đất, ba ba kêu hai tiếng tránh ra, chạy đến, mở miệng ra, cắn vào bắp chân của một người đàn ông gần rừng. Thịt dính động vật có ý nghĩ xấu không thể được xử lý trong nhà máy. Răng của Lão Dương sắc bén vô cùng, xé một miếng thịt to bằng bát. Nhưng người ta kêu thảm thiết ngã xuống đất. Lão Dương nhanh chóng chạy vào trong rừng. Tất cả chỉ xảy ra trong vài giây. Sắc mặt trưởng thôn càng nghiêm nghị, tóc hắn bị gió thổi bay. Nhìn Lâm Tử Trần nói, đuổi theo tên xúc sinh này phải thành khí hậu. Hôm nay không bắt được nó, tất cả chúng ta sẽ chết. Tôi được vợ trưởng thôn bế lên, theo lệnh của trưởng làng, trốn vào túp lều của ủy ban làng. Vừa đến sân, Trường Vĩnh khập khiễng mở cửa. Chân anh ta bị bao phủ bởi vải, vết thương vẫn còn chảy máu. Con vật đó không dễ đối phó đâu. Tôi đi được nửa đường thì nghe thấy tiếng lạch cạch của cây cối. Lạ thật, cũng không nghe thấy tiếng bước chân. Có người đánh vào vai tôi quay đầu lại. Là con vật đó trốn nhanh lắm. Nếu không mũi tôi có thể cắn đứt. Thường Vĩnh vừa kể, ngón tay hắn hơi run, trong khi cảm thấy may mắn vì đã thoát chết. Lại lo lắng cừu già nên đối phó như thế nào. Gia súc vật già rất dày. Tôi đâm mấy nhát mà không chết, cắn mấy miếng thịt trên chân tôi. Thường Vĩnh nói xong, hắn đột nhiên sững sờ. Một lát sau, hắn ngẩng đầu lên, má đỏ lên. Nó đã ăn thức ăn của con người. Người ngồi trong phòng, tất cả đều bị lời nói này của anh ta chấn tĩnh, không thấy ai trả lời. Thường Vĩnh thần tình kích động, ngực phình to. Cuối cùng cũng biết cái này sinh ra tại sao phải bắt người. Cái chân, nó đã ăn thịt người. Này, tất cả mọi người, kể cả tôi, đều kinh hoàng. Tôi nằm trong góc lò sưởi, nắm chặt cánh tay con dâu trưởng làng. Không ai là kẻ ngốc cả,
cũng phản ánh ý nghĩa của những cuốn sách thường được sử dụng. Cừu là một động vật tuyệt vời. Mắt nó khác. Đồng tử thẳng đứng. Người ta nói rằng tuổi tác càng lớn thì càng nhân đạo. Cừu là động vật ăn tạp. Chúng cũng ăn thịt và nhiều hơn. Thú tính không giấu được nữa.